Hello, xin chào anh em, chào mừng anh em quay lại với channel của mình. Ok, ngày hôm nay chia sẻ cho anh em về những con chỉ huy mà không nên mang ra để đánh open field. Mình chơi cái trò chơi này cũng khá là lâu. Mình cũng hay đi xem mấy anh em đánh nhau, đánh World các kiểu, và trong lúc live thì mấy anh em cũng hay share cho mình những cái chỗ đánh nhau thì anh em cũng hay đi xem. Thì thực sự là trong một cái tình trạng mình thấy rất là nhiều anh em, đặc biệt là những anh em mới chơi, kể cả có những cái trận World ở K3, K4, có nghĩa là vẫn thấy những người chơi sử dụng những con tướng mà theo mình nghĩ anh em không nên mang ra đánh open field. Trong cái đó nếu đồng ý là anh em sẽ, nếu mà anh em không nạp nhiều, anh em không có được tướng cam tốt để anh em chơi, nhưng cũng không đến nỗi là anh em phải sử dụng những con tướng đấy để anh em mang ra đánh open field. Trước mắt thì là những con tướng mình muốn nói đến trong clip ngày hôm nay, nó chính là những con mà chuyên về đánh man rợ. Có nghĩa là anh em nhìn những con chỉ huy mà nó có cái tab gìn giữ hòa bình như thế này. Có nghĩa là một cái phần tài năng, một con chỉ huy nó sẽ có 3 phần tài năng. 3 phần tài năng như thế này. Thì là những con mà có cái tài năng gìn giữ hòa bình như thế này thì mình nghĩ là anh em không nên bao giờ mang nó ra đánh open field. Chỉ có thể là anh em mang nó đi hỗ trợ là bởi vì sao lại mang đi hỗ trợ mà lại không được mang nó đi mang đánh open field, mà mang đặc biệt là mang để cho nó đi tướng chính nhé anh em, không nên để cho nó đi tướng chính. Trường hợp anh em không có tướng thì anh em nên dùng nó để cho nó đi tướng phụ thôi. Tướng phụ thì là anh em sẽ lấy được những cái skill như thế này, lấy được những cái skill như thế này, nhưng mà không được mang nó làm tướng chính. Tại vì sao lại không chơi nó ở vai trò tướng chính? Bởi vì hầu hết những cây talent của nó và cái skill của nó không được mạnh, nó không được mạnh nha anh em. Nhưng còn ở cái vị trí đi phụ thì mình nghĩ là nó sẽ tốt hơn được một chút, là ở những cái hệ số boost như thế này. Chính vậy mà nhà phát hành game người ta làm ra cái con tướng nó có nhiều cái cây tài năng khác nhau, gìn giữ hòa bình hoặc là kỹ năng kỵ binh đó, nó khác nhau ở nhiều điểm lắm. Theo mình nghĩ là anh em không nên sử dụng những con mà có cái tab gìn giữ hòa bình. Nói chung là những cái con mà đánh man rợ, chuyên về đánh man rợ, ví dụ như là Bodica nè, Bentley nè. Mình thấy rất là nhiều người chơi mang Bentley đi đánh open field, nhưng mà thực chất anh em mang Bentley ra nó không hề có một chút đam nào cả, thậm chí nó còn tệ hơn cả con Bodica nữa. Chỉ được một số đi boost và tốc độ di chuyển cao thôi, còn lại anh em đánh không mang được nhiều sát thương cho địch. Ví dụ như con này điêu thuyền, anh em thấy cái hệ số đam cũng rất là cao ở cái skill 1 như thế này, nhưng những cái chỉ số boost còn lại của nó khá là thấp. Ví dụ như là thượng tấn công, thượng phòng thủ chỉ có 10%. Thì đối với những con tướng tím thì cái hệ số của nó không thể cao được. Những con mà anh em có thể chơi được với những con tướng tím, anh em có thể chơi được mà mang đánh open field được. Ngay từ cái giai đoạn đầu anh em đã có thể chơi được tôn tử rất là tốt rồi. Một con tướng tiếp theo nó chính là Pelagius, cũng là một con mà anh em có thể chơi được cái giai đoạn đầu game rất là tốt. Bài 3 cũng tương tự, bài 3 cũng vậy nha anh em. Bài 3 là một con tướng có cái tab kỹ năng cũng như là cái skill damage, nó cũng giúp cho anh em đánh open field ở những cái giai đoạn đầu game rất là tốt. Mình không hiểu tại sao ở những cái giai đoạn K3, K4, thậm chí là mình thấy rất nhiều anh em sử dụng Bentley với lại Bodica để đánh nhau. Đồng ý là Bodica hệ số đam nó rất là to, nhưng nó thực sự rất là giấy luôn, bởi vì nó không có cái chỉ số phòng thủ ở trong đây anh em. Đó, nó không có cái chỉ số phòng thủ, kể cả là đi phụ đi nữa nó không hề có một cái chỉ số phòng thủ nào để boost cho con tướng chính. Chính vậy Bodica, những con tướng mà chuyên về man rợ thì anh em không nên sử dụng để đánh open field. Mình đã xem rất nhiều trận World của anh em rồi, và mình thấy đa số hết 30% anh em sử dụng một vài con tướng man rợ để anh em đánh open field. Không biết là nó có tiện cho cái mục đích là anh em di chuyển để xây cờ nhanh sau đấy mang ra đánh nhau hay không, nhưng mình thấy đa phần là như vậy. Và thậm chí mình chơi kể cả những cái KVK sau này, K6, K7, nếu mà anh em xem những cái live stream của mình thì anh em cũng có thể thấy được là khi mình đánh nhau rất nhiều người chơi mang tướng chuyên về đánh man rợ, đánh open field. Một con tướng mà mình thấy anh em rất là hay sử dụng, và hầu hết là tới 60% anh em hay sử dụng con cao cao này mang đi đánh open field. Và đặc biệt là mình đang nói ở vai trò là tướng chính nhé anh em. Mình đang nói vai trò anh em sử dụng tướng này là ở tướng chính. Tất cả con tướng man rợ đều ở tướng chính. Con cao cao
mình không nói về hệ chỉ số đam của nó không phải là nhỏ, nhưng nếu mà đi ở tướng chính, bởi vì nó, anh em nhìn vào cái tab tài năng của nó này, kỵ binh là nó dẫn dắt lính kỵ binh, gìn giữ hòa bình, nó giỏi về đánh đội quân trung lập, có nghĩa là man rợ, pháo đài các thứ. Và linh động là nó giỏi về tốc độ di chuyển, nó có cái tốc độ di chuyển rất là nhanh nhờ vào cái cây tài năng của nó. Chính vì vậy khi anh em mang cao cao mà đi vai trò đi chính, anh em sẽ không mang được nhiều sát thương đến cho địch. Thậm chí là ở cái map KVK bây giờ anh em sẽ thấy được cái chỉ số nó chính là anh em phải giết được nhiều địch thì anh em mới có phần thưởng. Thì với mà khi mà anh em mang cao cao ra đánh ồn phiêu, mình nghĩ nó còn quá tệ hơn cả là con Bella với con Bai Ba. Con Bai Ba và con Bella là một con tướng đánh ồn phiêu nó rất là tốt hơn cả cao cao rất là nhiều. Cái thứ hai là cao cao nó là một con tướng không có cái tab skill như thế này, không có cái tab kỹ năng như vậy. Chính vì vậy đợi nó ra được cái skill nó rất là lâu. Mình thấy anh em rất mang cao cao đi đánh nhau rất là nhiều, và cũng mang cao cao đi một số cái event Ceroli hoặc là Ballad các thứ, thì anh em có thể thấy được là cái hệ số sát thương mà cao cao mang ra gây ra được cho những con boss mà trong cái sự kiện Ceroli các thứ, là anh em nhìn là anh em biết ngay hệ số nó rất là thấp, thậm chí là bét bản còn thua cả con tôn tử và những con tướng tím kỵ khác, ví dụ như Bella, ví dụ như là Bai Ba các thứ. Hoặc cũng có thể ở cái giai đoạn đầu game và về sau K2 anh em vẫn có thể sử dụng Osman được, một con tướng có hệ số đam rất là to, gây được sát thương nhiều cho địch, cộng như là anh em cũng có thể mang được cái mức thưởng năng lực quân đội tới 10%. Nó còn mạnh hơn con cao cao nhiều. Anh em đừng nghĩ con tướng cam thì nó sẽ là mạnh, bởi vì con tướng cam nó tùy vào cái mục đích chơi, mỗi con tướng đều có một cái mục đích chơi khác nhau. Và mình thực sự rất là buồn nếu mà anh em mang những con cao cao như thế này đi đánh Ceroli, bởi vì nó không hề có một chút đam nào khi mà anh em vào cái Ceroli anh em đánh, anh em chỉ có chạy vòng vòng thôi, mà chạy vòng vòng anh em cũng mất máu chết à. Và cái điều thứ hai, chỉ có hai con tướng có cái tab gìn giữ hòa bình mà có thể đánh on field rất là tốt mà anh em có thể chơi. Một con là miễn phí và một con là phải mất khá nhiều tiền. Thì ở đây là có con Mina là anh em sẽ phải mất tiền rồi, mình sẽ không nói đến về con đấy. Mình sẽ nói với con AE, nó là một con tướng anh em đánh on field rất là tốt, và trong một trận chiến lớn nếu có AE, khả năng giảm debut của AE sẽ giúp cho đồng minh đồng đội lẫn như là anh em sẽ có được một cái chỉ số debut lên cho địch rất là nhiều. Tuy nhiên là AE không phải là nó yếu mà nó lại bị đánh trước, mà bởi vì AE là một con tướng nó có cái chỉ số giảm tấn công phòng thủ sức khỏe của địch khá nhiều, chính vậy nó luôn là con tướng bị spam trước. Thay vì anh em cầm cao cao, thay vì anh em cầm Bodica, thay vì anh em cầm Belly, mình nghĩ anh em nên cầm AE, nó sẽ tốt hơn. Anh em có thể mix AE với lại Bai Ba, anh em có thể mix AE với Osman để có cái lượng đam, mix với Bai Ba để có tốc và cái hệ số đam AE. Thậm chí là anh em di chuyển nếu như bị bắt lẻ, bị spam, anh em vẫn có thể có khả năng thoát được nhờ cái skill này của Bai Ba này. Khi rời trận chiến, nhưng không phải khi rút chạy, có nghĩa anh em chuyển từ một cái vị trí này sang một vị trí khác thì là nó sẽ được boost tốc, thì anh em có khả năng thoát được cái vấn đề là khi bị địch spam. Kusunoki cũng là một lựa chọn khá là tốt. Mình thấy một số con tướng tím rất là tốt, ví dụ như là Bioi, Ironside các thứ, anh em cũng có thể sử dụng on field được. Hy vọng là qua một cái clip ngắn ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với anh em, thì anh em không nên sử dụng những con tướng mà chuyên về đánh man rợ để đi đánh on field nữa nhé anh em. Nó chỉ khỏe trong cái vấn đề là khi mà anh em đi đánh man rợ thôi. Bởi vì sao? Bởi vì chủ yếu hầu hết cái cây talent của anh em đều nâng về cái nhánh vàng, gọi là cái nhánh đánh man rợ. Thì khi mà anh em đánh nhau thì nó đâu có nhiều cái chỉ số boost, nó đâu có nhiều cái chỉ số boost cho những loại lính, và đặc biệt là hầu hết những cái chỉ số đam của nó đều không được cao cho lắm so với những con khác. Bởi vậy theo cá nhân mình đánh giá tốt nhất là anh em nên, nếu mà anh em không có những con tướng cam tốt, anh em đều có thể sử dụng tôn tử, Bella, Bai Ba và Osman. Nó là những con có khả năng gây sát thương lớn và gây sát thương đam AOE phù hợp với cái mục đích. Bây giờ là KVK đòi hỏi là anh em phải có điểm kill, điểm giết, cũng như là khi anh em đi di chuyển với một kingdom nào khác hoặc là ở trong kingdom hiện tại của anh em thì họ đều có một cái yêu cầu, đó là xem kill death các thứ. Ok, như vậy một video rất là ngắn thôi, sẽ không tốn nhiều thời gian của anh em, nhưng hy vọng là anh em xem được video này và có cái cách chơi tốt hơn, thay vì là anh em mang đi đánh on field mà lại sử dụng những con tướng chuyên về đánh man rợ, đặc biệt là con cao cao. Mình thấy anh em sử dụng rất là nhiều cao cao để đi đánh on field, thực sự nó là không tốt nhé anh em. Video clip đến đây là hết rồi. Nếu mà anh em thấy hay, nhấn cho mình xin một like, ủng hộ cho mình một subscribe để mình có động lực làm những video tiếp theo chia sẻ cho anh em. Rồi, xin chào anh em nhé.